Có nhiều bạn đã học hết sách HSK1 nhưng vẫn không nhớ được nhiều mặt chữ và không học được nhiều từ mới, thì sau đây các em hãy xem video và ôn tập lại một lần nhé. 看图片，朗读下列单音节词语。 Hãy xem hình và đọc to những từ này. 一、五、鱼、耳、笔、猫、岛、花、鸡、七、鞋、雪。看图片，朗读下列双音节词语。 Sau đây là những từ có hai âm tiết. Hãy xem hình và đọc to những từ này. 咖啡、可乐、烤鸭、火锅、地图、飞机、毛笔、耳机。